Thưa quý vị và các bạn, giờ đây dường như chỉ cần nhắc đến mỗi hòn đảo, mỗi vùng biển Việt Nam, nhắc đến Hoàng Sa, Trường Sa trong trái tim mỗi người Việt Nam đều cùng chung một lý tưởng, đó là quyết giữ cho bằng được mỗi tấc đất vùng biển Việt Nam. Bởi biển trời Việt Nam đã là máu thịt không thể tách rời. Trong chương trình tác giả tác phẩm hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị một sáng tác của nhạc sĩ Xuân Đồng, phổ thơ Đỗ Quý Doãn, Nghe Em Hát Ở Trường Sa. Ca khúc góp thêm một giai điệu để chứng minh rằng tất cả người con nước Việt đều vô cùng yêu mến mỗi tấc đất vùng biển. Biết ơn vô hạn những con người vẫn đang ngày ngày kiên cường bám biển, bảo vệ biên giới lãnh hải nước ta. Cách thể hiện có thể khác nhau, nhưng tất cả đều hướng trái tim mình ra Biển Đông. Thật tự nhiên, đó là khung cảnh giữa biển cả bao la, người hậu phương được ngồi bên những người lính trẻ, gửi đến cho họ những giai điệu của quê nhà, của tổ quốc. Và thưa quý vị và các bạn, giữa trùng khơi sóng gió, giữa cái mênh mông của vũ trụ như vậy, dường như chúng ta cũng dễ dàng lắng nghe trái tim mình, tâm hồn mình nhất. Vì thế, chỉ cần một tiếng hát, một lời đồng vọng của lý tưởng, thì lúc đó muôn triệu trái tim đều có chung nhịp đập. Cũng vì thế mà người nghe thì bồi hồi, xa xiết, còn người gửi trao thì cảm thấy Trường Sa gần lắm, ở ngay trái tim mình. Giọng ca ngọt ngào hơn, tâm tình hơn, bởi đó còn là lời của quê hương. Âm hưởng của bài hát này thì có cái đặc điểm thế này. Nó mang tính chất âm nhạc dân gian, miền Trung. Bởi vì sao, tại sao tôi nói miền Trung là vì thế này, trong cái bài hát có những cái dấu sắc chuyển hóa thành dấu hỏi. Nói... gió, ví dụ như thế, chữ gió thì chữ gió, thì tất cả những cái này trong cái bài hát đều có đọng lại tất cả những cái này. Thì cái bài hát này tác giả có cái ý đồ là nói về Trường Sa nhưng mà rất xa nhưng mà rất gần. Qua cái tôi gọi là cái cao trào trong một bài hát đó mà, thì tác giả dụng ý của cái đoạn cuối là cái đoạn khoe giọng, cao trào khoe giọng
và làm cho ca sĩ biểu hiện được cái giọng hát của mình đối với một tác phẩm. Còn bài hát thì hành nhạc, cái tôi gọi là cái hành nhạc, tức là cái nét giai điệu, bước lần của giai điệu nó nhẹ nhàng, nó như cái sóng lăn tăn ở biển, thì đấy là cái đặc điểm của bài hát này. Nhưng mà khi đã trào lên thì nó rất căng thẳng, nó làm cho chúng ta có thể nói là phải giữ lại được cái biển Đông này. Thì bản chất âm nhạc nó cũng như là cuộc đời vậy thôi, thì đấy là cái đặc điểm của bài hát. Tác giả thơ Đỗ Quý Doãn là người có duyên với âm nhạc. Một trong những bài thơ được phổ nhạc thành công nhất là ca khúc Giữa Mạc Tư Khoa Nghe Câu Hò Nghệ Tĩnh, nhạc Trần Hoàn, thơ Đỗ Quý Doãn. Và trong chuyến công tác tại Trường Sa năm 2012, bài thơ Nghe Em Hát Ở Đảo Xa ra đời để một lần nữa âm nhạc và thơ được gặp nhau, để nhạc sĩ Xuân Đồng sáng tác nên ca khúc Nghe Em Hát Ở Trường Sa, một ca khúc trữ tình sâu lắng. Từng tốt nghiệp khoa sáng tác Nhạc Viện Hà Nội, nhạc sĩ, nhà báo, nghệ sĩ ưu tú Xuân Đồng đã sáng tác hàng trăm ca khúc. Song Nghe Em Hát Ở Trường Sa là tác phẩm ông dành nhiều tình cảm đặc biệt. Xuân Đồng quê ở Lệ Thủy, Quảng Bình. Có lẽ vì thế mà trong ca khúc này của ông còn thấm đượm chất dân ca miền Trung ngọt ngào. Đêm trên đảo Trường Sa, vui hồi nghe em hát, nơi có nghe xa diệt, gần lòng Trường Sa ơi, không xa Trường Sa ơi, nhớ lắm Trường Sa ơi. Trường Sa ơi, đêm trên đảo Trường Sa, sóng nước bao la, nghe tiếng em ca ông tình đất mẹ, bên những người lính trẻ dòng ca như mộng tình, bên những người lính trẻ ngọt ngào tình quê và các bạn thân mến, tiếng hát của em là tiếng hát của tình cảm người hậu phương gửi trao, tiếng hát của quê hương. Cũng bởi thế mà giữa biển trời Trường Sa lại thấy thật gần. Tiếng hát của tất cả tâm tình ấy dường như còn làm sao động cả đất trời, để trong cảm nhận của người nghe thì trời đất xích lại gần nhau hơn, sóng biển cũng hiền hòa hơn. Thiên nhiên và con người có sự giao hòa là vậy. Và thưa quý vị, những ca từ của ca khúc vì thế cũng đầy hình ảnh, ám gợi và còn làm ta liên tưởng đến một chân lý rằng lẽ phải và hòa bình không nằm trong tay của kẻ gây hấn mà luôn tồn tại trong những trái tim đầy yêu thương. Những trái tim đạt đến sự giao hòa giữa con người và con người và thiên nhiên. Một lần nữa, mời quý vị và các bạn nghe lại ca khúc này. Bồn bề sóng vụn
bên những người lính trẻ. Em hát bản tình ca gần lòng mới Trường Sa, khung soi Trường Sa. Bên trên đảo Trường Sa vui hồi nghe em hát lời ca nghe xa diệt gần lòng Trường Sa ơi, không xa Trường Sa ơi, nhớ lắm Trường Sa ơi. Trường Sa ơi, đêm trên đảo Trường Sa, sóng nước bao la, nghe tiếng em thương tình đất mẹ. Bên những người lính trẻ sóng xa như tóc, ngọt ngào tình quê hương. Trường Sa ơi, đêm trên đảo Trường Sa, sóng nước bao la, nghe tiếng em ca ngọt ngào đến thế. Sóng biển như lặng hơn, sao trời như gần lại, tiếng hót em ngân mãi cứ quyện vào Trường Sa. Sóng biển lặng hơn, sao trời như gần lại, tiếng hót em ngân mãi không xa Trường Sa. Đảo Trường Sa vui hồi nghe em hát lời ca nghe xa diệt gần lòng Trường Sa ơi, không xa Trường Sa ơi, nhớ lắm Trường Sa ơi. Trường Sa dòng ca như tâm tình, bên những người lính trẻ ngọt ngào tình quê hương. Trường Sa ơi, đêm trên đảo Trường Sa, bao la phong ba, nghe tiếng em ca ngọt ngào đến thế. Sóng biển như lặng trời như gần lại, tiếng hót em ngân mãi cứ quyện vào Trường Sa. Sóng biển như lặng hơn, sao trời như gần lại, tiếng